Chào anh em, lại là Hùng Đắc đây. Hôm nay thì nói thật là mình sẽ chia sẻ một câu chuyện nó hơi cá nhân một chút và cũng hơi xấu khổ nữa. Khác với những bài phân tích công nghệ khô khan mọi khi, hôm nay mình muốn nói về một cái thứ mà anh em dev chúng ta đảm bảo ai cũng từng làm ít nhất một lần trong đời, viết code tạm. Chuyện là vậy, vài tháng trước mình vô tình mò lại cái file code mà chính tay mình gõ hồi đầu năm ngoái. Đập ngay vào mắt mình là cái dòng comment chà bá ngay đầu function To do refactor later, tạm thời dùng cách này cho kịp deadline. Nhìn dòng đó xong, mình cứ ngồi thử ra 8 tháng rồi anh em ạ. Cái sự tạm thời đó nó vẫn sống nhe răng trong hệ thống. Đắng cay ở chỗ là mình nhìn lại chả nhớ nổi ngày xưa mình đã tạm cái gì nữa. Code do chính tay mình viết mà mình đọc chỉ hiểu được đâu đó tầm 60%. Phần còn lại thì ôi thôi, phải ngồi debug mò mẫm từng dòng như kiểu đi đọc code của người lạ vậy. Mà người lạ đó lại chính là mình của 8 tháng trước mới ác chứ. Lúc đó đầu mình lùng bùng lắm, cứ tự hỏi, ủa, thế tóm lại mình đang là một thằng dev giỏi hay là một thằng dev tệ đây? Để trả lời cho cái câu hỏi nghe có vẻ triết lý đó, thì anh em mình cùng tua lại thời gian một chút, về lại đúng cái ngày mà mình chạy đua với deadline năm đó nhé. Lúc đó, team mình đang trong giai đoạn chạy nước rút cho một cái feature cực kỳ quan trọng. Ngày release thì đã chốt cứng ngắc với khách hàng rồi, sếp cũng vỗ vai quán triệt luôn là hoàn toàn không có chuyện rời ngày đâu em nhé. Mọi người cứ thử tưởng tượng cái không khí nó căng như dây đàn thế này. Hôm đó là thứ Tư rồi. Đang làm thì mình tá hỏa phát hiện ra cái module mình ôm, logic tính toán của nó phức tạp hơn dự tính ban đầu rất nhiều. Muốn làm cho chuẩn bái thì ít nhất phải mất thêm 2 ngày nữa để vẽ lại toàn bộ luồng data flow. Nhưng thứ 6 là deadline rồi. Khúc này mình nhớ in là mình đã ngồi chết lặng đi tầm 15 phút, mắt cứ nhìn chằm chằm vô màn hình, đấu tranh tư tưởng dữ dội lắm. Và chốt lại, mình quyết định đẻ ra một cái workaround, một giải pháp chắp vá tạm thời. Nó không đẹp, thể là chẳng có gì để tự hào cả. Nhưng bù lại, nó chạy được, logic nhiệm vụ vẫn đúng. Và quan trọng nhất là cứu được cái mạng mình vào ngày thứ 6. Cái khoảnh khắc mình bấm nút push code đấy, cảm giác nó lẫn lộn lắm. Nửa thì nhẹ nhõm vì thoát nạn, nửa thì nơm nớp lo sợ. Cảm giác y chang như mình vừa nhóng mắt ký bừa vào một tờ giấy vay nặng lãi vậy. Và rồi anh em biết chuyện gì xảy ra tiếp theo không? Các sprint sau nó cứ thế ập tới như sóng thần. Nào là task mới, bug mới, requirement thay đổi xoành xoạch. Nó cuốn mình đi mất tiêu. Thế là mình quên sạch cái tờ giấy vay nợ vừa mới ký hôm trước. Đoạn code tạm đó nó cứ nằm im ru, bị đè bẹp dưới hàng trăm cái commit mới suốt 8 tháng ròng rã, cho đến tận cái ngày mình mở ra và tự sốc với chính mình. Nhưng đây mới là điểm thú vị mà mình muốn kể cho anh em nghe. Cùng cái thời điểm căng thẳng đó, team mình có một anh senior lão làng lắm rồi, đi code hơn 7 năm trời. Anh ấy cũng dính một cái task khoai không kém, áp lực deadline y chang mình. Và đoán xem, anh ấy cũng chọn cách viết code tạm. Nhưng cái cách anh ấy xử lý hậu quả thì nó ở một cái tầm hoàn toàn khác biệt. Nhìn vào cách làm của hai anh em là thấy ngay khoảng cách tư duy. Với mình, một thằng mang rành cái tâm lý junior, sau khi push đống code tạm lên là trong lòng trào dâng sự tội lỗi. Mình chỉ tự nhủ là dáng quên nó đi càng nhanh càng tốt. Còn anh senior nhà mình thì sao? Vừa push đoạn code đó lên xong, anh không hề né tránh. Trái lại, anh mở ngay Jira lên, đẻ ra một cái ticket mới toanh, rồi link thẳng cái ticket đó vào Epic của tính năng đang làm. Rất dứt khoát. Lúc đó mình tò mò quá, mới lén mở cái ticket của ông anh ra, soi thử xem viết gì. Và đây, 4 điều cực kỳ rành mạch. Thứ nhất, thừa nhận thẳng thắn luôn đây là workaround tạm thời. Thứ hai, giải thích cặn kẽ tại sao lại phải đi đường tắt này. Thứ ba, vạch ra rõ ràng những hậu quả tiềm ẩn nếu để lâu dài. Và cuối cùng, chốt luôn một kế hoạch refactor cụ thể cho sprint tới. Mình mới mon men ra hỏi, anh làm vậy không thấy bứt rứt à? Lão nhìn mình cười bảo, chẳng có gì phải bứt rứt cả, vì anh biết rõ mình đang nợ cái gì, nợ bao nhiêu và chính xác bao giờ anh sẽ trả. Chà, câu nói đó thực sự như một cú tát tỉnh người đối với mình. Và giá trị của cái sự minh bạch đó, nó chứng minh độ hiệu quả ngay vài tháng sau. Team mình đợt đó có nhận thêm một cậu em junior mới, rất nhiệt tình, rất khoái dọn dẹp code. Một ngày đẹp trời, cậu nhóc đụng trúng ngay cái module mà anh senior để lại giải pháp tạm. Éo le ở chỗ, cậu em không thèm đọc kỹ Jira, cũng chẳng hỏi bối cảnh xung quanh thế nào, cứ thế đập đi xây lại theo ý mình. Kết quả, nguyên một feature lớn dính regression bug cực kỳ nghiêm trọng. Cả team mất đít 2 ngày lặn ngục tìm nguyên nhân, cộng thêm 1 ngày hì hục fix. Chuyện này nói thật thì không phải do bạn junior kém, mà là do việc truyền đạt cái lý do tồn tại của cái workaround đó đã bị đứt láy. Lỗi xảy ra là do thông tin và bối cảnh không được kế thừa. Nhìn lại bản thân mình qua vụ đó, mình mới vỡ lẽ ra. Mình fail không phải vì mình lười. Mình fail vì trong đầu mình lúc đó đang thiếu hẳn một cái framework tư duy. Mình cứ nhìn cái thế giới lập trình này qua một lăng kính nhị phân cực đoan. Code thì chỉ có đẹp mang lại sự tự hào, hoặc là xấu mang lại sự hổ thẹn cần phải giấu nhẹm đi. Chấm hết, không hề có vùng xám.
Và chính cái việc sợ hãi, trốn tránh cảm giác tội lỗi đó đã xui khiến mình vứt bỏ luôn trách nhiệm với đoạn code mà mình tự tay viết ra. Chắc hẳn nghe câu chuyện vừa rồi thì anh em cũng mường tượng ra khái niệm mà chúng ta sắp đào sâu rồi phải không? Đúng vậy, đó chính là nợ kỹ thuật hay technical debt. Một thuật ngữ cực kỳ kinh điển được đặt nền móng bởi Backward Cunningham, một trong những cha đẻ của phong trào HR đây. Hiểu một cách nôm na thì thế này. Nợ kỹ thuật là việc chúng ta chấp nhận cái chi phí phải làm lại trong tương lai khi quyết định chọn một giải pháp dễ dàng, chạy nhanh được ngay ở hiện tại, thay vì ngồi hì hục làm một cách bài bản, tốn nhiều thời gian hơn. Mọi người thấy đó, con mít một cái workaround thực chất không phải là tội ác tay chơi gì đâu. Nó đơn thuần chỉ là một sự đánh đổi có tính toán. Chúng ta đang mượn trước thời gian của tương lai để đi mua lấy tốc độ cho hiện tại. Cái cách bác Cunningham ví von khái niệm này với chuyện vay tiền ngân hàng thật sự quá đắt giá. Việc anh em đi vay tiền ngân hàng mua nhà hay mở công ty là một quyết định tài chính hết sức bình thường đúng không nào? Thì cốt tạm cũng y như vậy. Vấn đề cốt lõi không nằm ở chỗ bạn có đi vay hay không, mà là ở chỗ bạn có nắm rõ mình đang vay nợ gốc bao nhiêu không? Có biết cái tiền lãi nó đang cộng dồn khang ngay thế nào không? Và cuối cùng, kế hoạch trả nợ hàng tháng của bạn ra sao? Nhìn lại cái Jira Ticket của anh Senior Chin Minh mà xem. Đó chính là một bản kế hoạch trả nợ hoàn hảo đấy. Vậy thì chuyện gì sẽ xảy ra nếu chúng ta cứ mắm môi mắm lợi đi vay rồi nhắm mắt làm ngơ? Đây chính là bài học xương máu nhất về quản lý nợ. Đừng bao giờ cố tình lãng quên. Vay ngân hàng thì hàng tháng có người gọi điện giục nợ. Nhưng khoản nợ kỹ thuật này thì khác. Nó im lặng. Nó âm thầm tích lũy lãi suất qua năm tháng. Và chính sự im lặng đó mới là thứ đáng sợ nhất anh em ạ. Mình từng tận mắt chứng kiến một thảm họa thực sự, bắt nguồn từ một cái module mang danh tạm thời nhưng sống dai dẳng suốt 2 năm trời. Khi dự án phình to ra, team cần skill tính năng đó lên. Ôi thôi, khoản nợ khổng lồ nó mới lù lù hiện hình. Lúc đó chẳng một ai trong team nhớ nổi tại sao ngày xưa nó lại được thiết kế một cách dị hợm như thế. Và cái giá phải trả. Team mất trắng 3 sprint liên tiếp. Vâng, gần 2 tháng trời ròng rã, chỉ để đội dev súm lại ngồi đọc và giải mã đúng code cũ rích đó. Trong lúc đó thì ông PM đứng ngồi không yên, cứ nổi cáo ầm ĩ vì không hiểu nổi sao một cái việc trông đơn giản mà làm mãi không xong. Mọi người đều phải còng lưng ra trả giá cho một khoản nợ vô hình. Thế nên, trải qua bao nhiêu thăng trầm, giờ ai mà bảo mình mấy câu sáo rỗng kiểu đừng bao giờ commit code tạm ấy, thì mình thấy vô nghĩa lắm. Trong môi trường làm việc lúc nào cũng đầy áp lực, nói thế bằng hòa. Chân lý thực sự mà mình ngộ ra là thế này: code bẩn, nó không giết chết dự án đâu. Chính cái đống code bẩn mà không một ai nhớ là mình đang nợ ấy, đấy mới là thứ từ từ bóp nghẹt và đưa dự án xuống mồ. Và đó thưa anh em, cũng chính là cái lần rành rõ rệt nhất phân biệt giữa tư duy của một ông junior và một ông senior. Sự khác biệt đó không được đo đếm bằng việc ai gõ phím mượt mà hơn hay viết ra những dòng code đẹp đẽ hơn. Nó nằm ở chỗ ai là người dám đứng ra đối mặt và kiểm soát được hậu quả từ những quyết định của chính mình. Một người trưởng thành trong nghề sẽ hiểu rằng họ đang phải quản lý một khoản nợ cần được quy hoạch rõ ràng, chứ không phải đang cố tình lấp liếm đi một vết nhơ đáng xấu hổ. Vậy nên, trước khi khép lại bài chia sẻ hôm nay, mình có một câu hỏi nhỏ muốn để lại đây để anh em chúng ta cùng tự suy ngẫm nhé. Hiện tại, chúng ta đang đứng ở đâu trong câu chuyện này? Mỗi khi comment một cái workaround, chúng ta có thực sự ý thức rành mạch về khoản nợ mình đang vay không? Hay là chúng ta chỉ đang nhắm mắt bấm push code rồi chắp tay cầu nguyện cho hệ thống đừng có sập? Và ngược lại, có khi nào chúng ta đang bị ám ảnh bởi cái gọi là sự hoàn hảo đến mức tự làm khó bản thân và đồng đội trước những deadline sát sườn không? Cá nhân mình thì mỗi lần mở IDE lên là một lần tự vấn lại những điều đó. Nếu anh em có từng dính những pha vay nợ đi vào lòng đất, hay có những bài học xương máu nào về quản lý nợ kỹ thuật, cứ thoải mái để lại bình luận để chúng ta cùng chém gió nhé. Cảm ơn anh em đã lắng nghe Hùng Đắc. Hẹn gặp lại mọi người ở những chủ đề tiếp theo.